Bạn bắt đầu ngày với tài khoản 500 đô la, mỗi lệnh chỉ rủi ro 1%, tương đương 5 đô la. Lệnh đầu chạm stop loss, lệnh thứ hai cũng chạm stop loss. Tổng lỗ mới là 10 đô la, nhưng câu hỏi quan trọng không phải lệnh thứ ba có thắng hay không, câu hỏi là kế hoạch của bạn có còn cho phép mở lệnh thứ ba không? Nếu vẫn giữ rủi ro 5 đô la và lệnh thứ ba tiếp tục thua, mức lỗ ngày tăng từ 10 lên 15 đô la, tức 3% tài khoản ban đầu. Điều nguy hiểm là mỗi quyết định riêng lẻ trông vẫn nhỏ, chỉ khi cộng cả ngày lại, bạn mới thấy mình đã vượt giới hạn mà đáng lẽ phải chốt trước khi giao dịch. Một quy tắc rừng không nói rằng lệnh tiếp theo chắc chắn thua, lệnh thứ ba hoàn toàn có thể thắng. Nhưng sau khi ngân sách rủi ro của ngày đã hết, mục tiêu không còn là đoán lệnh kế tiếp. Mục tiêu là ngăn một phiên giao dịch xấu, một quyết định nóng vội hoặc một điều kiện thị trường bất thường gây thiệt hại lớn hơn mức bạn đã chấp nhận. Trong video này, tôi sẽ cùng bạn chuyển rủi ro một lệnh thành giới hạn lỗ ngày và tuần, tính số lệnh thua tối đa, thêm 4 cò rừng gồm giới hạn tiền, chuỗi thua, vi phạm kế hoạch và điều kiện thị trường bất thường. Sau đó dùng dữ liệu lệnh đã đóng và lệnh đang mở trên Xnis để quyết định có được vào lệnh tiếp theo hay không. Các mức 1%, 2% hay 5% trong video chỉ là ví dụ giáo dục. Giới hạn phù hợp còn phụ thuộc vốn, chiến lược, biến động sản phẩm, kinh nghiệm và khả năng chịu lỗ của từng người. Stop loss cũng không bảo đảm lệnh luôn đóng đúng giá dự kiến. Forex và CFD có đòn bẩy nên lỗ thực tế có thể lớn hơn mô hình. Stop loss trả lời câu hỏi, một ý tưởng giao dịch sai thì lệnh này mất bao nhiêu? Daily Stop trả lời câu hỏi khác, cả ngày hôm nay bạn được phép mất tối đa bao nhiêu trước khi dừng mở thêm lệnh? Một trader có thể đặt stop loss cho mọi lệnh nhưng vẫn thua quá mức trong ngày nếu cứ lặp lại nhiều lệnh nhỏ mà không có giới hạn tổng. Để nối một lệnh với giới hạn ngày, ta dùng đơn vị giờ, 1 giờ là số tiền dự kiến mất nếu lệnh chạm stop loss theo đúng kế hoạch. Với tài khoản 500 đô la và rủi ro 1%, 1 giờ bằng 5 đô la, giờ là đơn vị kế hoạch, còn PL thực tế có thể khác vì chi phí, đóng một phần hoặc trượt giá. Trước lệnh đầu tiên, hãy ghi một mốc tham chiếu cố định, ví dụ equity đầu ngày, với tài khoản mẫu, mốc này là 500 đô la, daily stop 10 đô la, tạo ra một sàn ngày ở 490 đô la, không đổi mốc giữa ngày chỉ vì bạn vừa thắng, vừa thua hoặc muốn tạo thêm khoảng trống cho một lệnh mới. Trong ngày phải là một khoảng thời gian được định nghĩa trước, bạn có thể chọn từ đầu phiên mình giao dịch tới khi kết thúc hoặc một mốc cố định theo múi giờ cá nhân. Điều quan trọng là dùng cùng một quy ước mỗi ngày, nếu tùy ý đổi mốc sau nửa đêm, một chuỗi thua có thể bị chia thành 2 ngày và giới hạn mất ý nghĩa. Nếu trong ngày có nạp tiền, rút tiền hoặc chuyển tiền giữa các tài khoản, thay đổi balance không còn phản ánh riêng kết quả giao dịch, vì vậy hãy lấy PL của các lệnh trong đúng khoảng thời gian đã chọn. Nếu cần dùng balance hoặc equity làm mốc, phải điều chỉnh riêng các dòng tiền không phải giao dịch để không nhầm tiền nạp thêm thành lợi nhuận. PL đã đóng cho biết các lệnh kết thúc trong ngày đang lời hay lỗ bao nhiêu, kịch bản này dùng PL dòng nhất quán. Nếu số bạn lấy đã bao gồm các khoản chi phí cần theo dõi, không cộng commission hoặc swap thêm lần nữa. Nếu chưa bao gồm, chỉ điều chỉnh một lần, mục tiêu là tránh vừa bỏ sót vừa tính trùng chi phí. Một lệnh chưa đóng chưa tạo ra PL cuối cùng, nhưng nó đã cam kết một phần ngân sách rủi ro. Với người mới, cách bảo thủ là giữ nguyên số tiền rủi ro đã lập tại lúc vào lệnh cho tới khi lệnh đóng. Nếu bạn sửa stop loss hoặc đóng một phần, chỉ cập nhật rủi ro, còn lại khi có cách tính nhất quán và dữ liệu rõ ràng. Trước một lệnh mới, hãy tính kết quả ngày dự phóng tại stop loss bằng PL dòng đã đóng trong ngày, trừ tổng rủi ro còn cam kết của các lệnh đang mở, rồi trừ rủi ro lệnh mới. Nếu kết quả dự phóng chạm hoặc thấp hơn daily stop, không mở lệnh, đây là kiểm tra trước lệnh, không phải dự báo giá. Giới hạn tiền chỉ là co rừng thứ nhất, co thứ hai là số lệnh thua liên tiếp, co thứ ba là vi phạm kế hoạch, chẳng hạn tăng lọt hoặc bỏ stop loss, co thứ tư là điều kiện thị trường hoặc kỹ thuật bất thường. Chỉ cần một cò được kích hoạt, bạn thực hiện quy tắc rừng đã viết trước, dù các cò còn lại chưa chạm ngưỡng. Ta khóa ví dụ, equity đầu ngày 500 đô la, rủi ro mỗi lệnh bằng 1% mốc này, 500 nhân 1% bằng 5 đô la, nên 1 giờ bằng 5 đô la. Đây là số tiền tối đa theo kế hoạch nếu một lệnh chạm stop loss, chưa tính khả năng, trượt giá hoặc chi phí vượt giả định. Giả sử kế hoạch cá nhân chọn daily stop bằng 2 giờ, 2 nhân 5 đô la bằng 10 đô la, so với mốc đầu ngày, 10 đô la tương đương 2%. Ta ghi cả 3 đơn vị, 2 giờ, 10 đô la và 2% để tránh lúc giao dịch chị nhìn một con số rồi vô tình thay đổi cách tính. Nếu mỗi lệnh đều rủi ro đúng 5 đô la và đều đóng ở âm 1 giờ, số lệnh thua đầy đủ tối đa bằng 10 chia 5, tức 2 lệnh. Nhưng đây chỉ là phép đếm nhanh, một lệnh có thể lỗ ít hơn vì đóng sớm, hoặc lỗ nhiều hơn vì trượt giá, vì vậy quyết định cuối phải dùng tiền thực tế và rủi ro đang mở. Lệnh đầu tiên đóng ở âm 5 đô la, cho set PL của ngày bằng âm 5 đô la, không có lệnh đang mở, nên ngân sách còn lại tới daily stop là 5 đô la. Một lệnh mới rủi ro 5 đô la sẽ đưa kết quả dự phóng về âm 10 đô la nếu chạm stop loss, đây là lệnh cuối cùng còn phù hợp với giới hạn tiền.
Sau lệnh thua đầu, bạn mở lệnh thứ hai với rủi ro 5 đô la, dù lệnh chưa đóng, phép tính dự phóng là âm 5 đô la đã thực hiện, trừ thêm 5 đô la đang cam kết bằng âm 10 đô la. Vì vậy, không được mở cùng lúc một lệnh thứ ba, ngân sách rủi ro của ngày đã được dùng hết trên giấy. Nếu lệnh thứ hai cũng chạm stop loss, closed PL trở thành âm 10 đô la. Daily stop đã chạm và chuỗi thua liên tiếp cũng đạt hai cò dừng cùng kích hoạt. Quy tắc lúc này không phải tìm setup đẹp hơn. Quy tắc là dừng mở lệnh mới, hủy pending chưa khớp theo kế hoạch và chuyển sang ghi nhận dữ liệu. Sau lệnh đầu âm 5 đô la, giả sử bạn mở hai vị thế mới, mỗi vị thế rủi ro 5 đô la. Kết quả dự phóng tại hai stop loss bằng âm 5, trừ 5 bằng âm 15 đô la. Bạn đã vượt daily stop ngay khi cam kết rủi ro, dù hai lệnh mới chưa đóng. Đây là lý do phải cộng tổng open VIX trước khi bấm lệnh. Giả sử lệnh đầu lời 5 đô la và lệnh sau lỗ 5 đô la, cao set PL dòng của ngày trở về không. Theo giới hạn tiền, bạn chưa lỗ, nhưng vẫn phải theo dõi chuỗi thua, vi phạm kế hoạch và mức trả lại lợi nhuận. PL dòng có thể tạo thêm khoảng cách tới sàn ngày, nhưng không được dùng để bỏ qua các cò dừng độc lập. Giả sử bạn đã lời 5 đô la, sau đó thua hai lệnh liên tiếp, mỗi lệnh 5 đô la. Closed PL ròng mới là âm 5 đô la, chưa chạm daily stop tiền. Nhưng quy tắc dừng sau hai lệnh thua liên tiếp đã kích hoạt, có chuỗi thua tồn tại để ngăn chất lượng quyết định giảm, không phải để tính lại số tiền. Xnis hiển thị equity bằng balance cộng hoặc trừ PL thả nổi của các lệnh mở, có tính tới swap theo định nghĩa nền tảng. Với sàn ngày 490 đô la, equity là lớp cảnh báo thời gian thực. Nếu equity chạm sàn vì các lệnh mở, bạn không được tăng thêm rủi ro và phải thực hiện hành động khẩn cấp đã viết trong kế hoạch. Daily stop 10 đô la là mục tiêu kiểm soát, không phải lời bảo đảm. Khi giá biến động mạnh, có khoảng trống hoặc thanh khoản thay đổi, lệnh có thể khớp khác mức stop loss dự kiến. Hai lệnh kế hoạch âm 5 đô la mỗi lệnh có thể tạo PL thực tế thấp hơn âm 10, vì vậy cần khoảng đệm và không được xem giới hạn là bức tường tuyệt đối. Giới hạn từ đầu ngày chưa kiểm soát việc trả lại toàn bộ lợi nhuận. Một tùy chọn cá nhân là sau khi ngày đạt cộng 2 giờ, nếu kết quả giảm 1 giờ từ đỉnh ngày thì dừng. Với ví dụ, khi PL từng đạt cộng 10 đô la nhưng rơi về cộng 5 đô la, còn trả lại lợi nhuận kích hoạt, đây là điều kiện riêng, không tự động phù hợp với mọi chiến lược. Thẻ Daily Stop của ví dụ gồm 6 dòng, equity đầu ngày 500 đô la, 1 giờ bằng 5 đô la, giới hạn ngày 2 giờ hoặc 10 đô la, tối đa 2 lệnh thua liên tiếp, sàn equity 490 đô la và tùy chọn trả lại tối đa 1 giờ sau khi đạt đỉnh cộng 2 giờ, bạn phải điền thẻ trước lệnh đầu tiên. Daily Stop chỉ giới hạn một ngày, nếu ngày nào bạn cũng chạm mức lỗ tối đa rồi sáng hôm sau bắt đầu lại như chưa có gì xảy ra, một tuần xấu vẫn có thể gây thiệt hại lớn. Quickie Stop tạo ra lớp bảo vệ thứ hai, nó cộng kết quả nhiều ngày và buộc bạn dừng lâu hơn khi vấn đề không còn là một phiên đơn lẻ. Ở đầu tuần giao dịch, ghi equity tham chiếu và khoảng thời gian chính xác, với ví dụ, mốc đầu tuần là 500 đô la. Bạn có thể dùng tuần từ thứ hai tới khi kết thúc phiên cuối mình giao dịch nhưng phải ghi múi giờ. Nếu có nạp, rút hoặc chuyển tiền, hãy dùng PL lệnh theo khoảng thời gian thay vì lấy chênh lệch equity thô. Giả sử kế hoạch chọn Quickie Stop bằng 5 giờ, 1 giờ là 5 đô la, nên 5 giờ bằng 25 đô la, so với mốc đầu tuần 500 đô la, mức này tương đương 5%. Ta ghi sàn tuần là 475 đô la, nhưng vẫn nhớ đây chỉ là ví dụ minh họa, không phải mức an toàn chung. Nếu mọi lệnh đều đúng 1 giờ và không có lệnh thắng, Quickie Stop 25 đô la tương đương 5 lệnh thua đầy đủ. Nhưng thực tế có lệnh lời, lệnh lỗ một phần, chi phí và slippage. Vì vậy 5 lệnh chỉ giúp hình dung sức chứa, quy tắc tuần phải dựa trên PL thực tế và rủi ro đang cam kết. Quickie Stop không thay Daily Stop, nếu chỉ có giới hạn tuần 25 đô la, bạn có thể mất toàn bộ số đó trong một ngày. Nếu chỉ có giới hạn ngày 10 đô la, bạn có thể lặp lại 5 ngày xấu. Kế hoạch cần cả hai, dừng ngày ở ngưỡng nhỏ hơn và dừng tuần khi nhiều ngày cộng lại cho thấy vấn đề đang kéo dài. Ngoài giới hạn tiền 25 đô la, ví dụ thêm một cò tuần, nếu có 2 ngày trong cùng tuần chạm Daily Stop, tuần kết thúc, dù PL tuần chưa âm 25. Điều kiện này phát hiện việc quy trình thất bại lặp lại theo ngày, nó bảo thủ hơn giới hạn tiền và phải được ghi trước, không thêm vào sau khi đã thua. Thứ hai, hai lệnh thua làm closed PL ngày bằng âm 10 đô la, Daily Stop kích hoạt và bạn dừng, PL tuần hiện là âm 10 đô la. Quickie Stop tiền chưa chạm, nhưng bộ đếm ngày chạm Daily Stop đã là 1, thứ ba không được xóa dòng này chỉ vì một ngày mới bắt đầu. Thứ ba bạn lời 5 đô la, thứ tư bạn lỗ 5 đô la, nhưng dừng trước Daily Stop. Tổng tuần là âm 10, cộng 5, trừ 5, vẫn bằng âm 10 đô la, bộ đếm ngày chạm Daily Stop vẫn là 1. Ví dụ này cho thấy phải theo dõi cả PL tuần lẫn số ngày đã chạm giới hạn, không chỉ nhìn ngày gần nhất. Thứ năm, ngày lại đóng ở âm 10 đô la, tổng tuần trở thành âm 20 đô la, chưa chạm hard stop âm 25. Nhưng đây là ngày thứ hai chạm Daily Stop, nên có tuần thứ hai kích hoạt. Kế hoạch yêu cầu dừng tuần tại âm 20, thay vì dùng 5 đô la còn lại để tìm một lệnh gỡ. Nếu không có cò 2 ngày và PL tuần đang âm 20 đô la, ngân sách còn lại tới Quickie Stop chỉ là 5 đô la.
Một lệnh rủi ro 5 đô la sẽ chạm đúng sàn tuần nếu thua, lệnh lớn hơn 5 đô la chắc chắn vượt giới hạn và không được mở. Trong ví dụ hiện tại, quy tắc 2 ngày đã dừng tuần sớm hơn nên ta dùng điều kiện nghiêm ngặt hơn. Khi tuần kết thúc, không reset bảng chỉ bằng cách xóa con số, hãy ghi nguyên nhân của từng ngày thua, số lần vi phạm, mức slippage, sản phẩm giao dịch và chênh lệch giữa rủi ro kế hoạch với PL thực tế. Chỉ bắt đầu tuần mới sau khi đã xác định điều gì được giữ nguyên, điều gì phải sửa và mức rủi ro có cần giảm hay không. Viết thua đủ thì dừng chưa phải quy tắc vận hành, hãy định nghĩa dừng là không mở lệnh mới, không tăng khối lượng, không thêm vị thế, không rời stop loss xa hơn và chuyển trạng thái tài khoản sang quan sát. Khi hành động được viết rõ, bạn không phải thương lượng với chính mình ngay sau một lệnh thua. Khi daily stop kích hoạt, một pending order cũ có thể khớp và tái tạo rủi ro dù bạn không bấm buy hoặc sell. Vì vậy kế hoạch phải nói rõ, hủy các pending chưa khớp khi dừng ngày, trừ khi có một quy tắc riêng đã được kiểm soát, không được quên lệnh chờ rồi coi vị thế phát sinh là ngoài kế hoạch. Dừng mở lệnh mới không đồng nghĩa tự động đóng mọi vị thế đang mở bằng cảm xúc. Trước khi giao dịch, bạn phải chọn một trong các phương án, giữ stop loss và take profit ban đầu, giảm hoặc đóng theo quy tắc khẩn cấp khi equity chạm sàn hoặc xử lý theo kế hoạch danh mục. Điều cấm là nới stop loss hay thêm khối lượng chỉ để tránh ghi nhận lỗ. Nếu bạn vào lệnh lớn hơn mức đã chốt, bỏ stop loss, trung bình giá ngoài kế hoạch hoặc giao dịch sai sản phẩm, vấn đề không còn là số tiền đã lỗ. Quy trình kiểm soát đã bị phá vỡ. Một quy tắc cá nhân hợp lý có thể yêu cầu dừng ngay sau một vi phạm lớn, ghi lại nguyên nhân và không dùng lệnh tiếp theo để sửa hậu quả. Một setup có thể đúng nhưng điều kiện khớp lệnh không còn phù hợp. Nếu spread vượt ngưỡng đã đặt, slippage liên tục lớn hơn giả định hoặc thanh khoản thay đổi mạnh, hãy dừng mở lệnh mới và quan sát. Không có một con số spread chung cho mọi sản phẩm, ngưỡng phải được quy đổi theo khoảng stop loss, chi phí và phong cách giao dịch của bạn. Nếu xuất hiện tin mạnh ngoài kế hoạch, dữ liệu giá bất thường, mất kết nối hoặc thông tin tài khoản không đồng bộ, không cố giao dịch để kiểm tra xem hệ thống đã ổn chưa, hãy dừng lệnh mới, lưu bằng chứng nếu có lỗi kỹ thuật và chỉ quay lại khi dữ liệu, kết nối và điều kiện thị trường đã bình thường theo tiêu chí bạn ghi trước. Bạn có thể chưa chạm daily stop nhưng đã mất khả năng tuân thủ kế hoạch vì thiếu ngủ, mất tập trung, tức giận hoặc liên tục sửa lệnh không có lý do. Hãy chọn vài dấu hiệu quan sát được, chẳng hạn đọc sai khối lượng 2 lần hoặc bỏ qua checklist. Khi dấu hiệu xuất hiện, dừng ngày, quy tắc phải dựa trên hành vi cụ thể, không chỉ ghi cảm thấy không ổn. Nếu bạn giao dịch nhiều tài khoản Xnis, hãy quyết định daily stop áp dụng cho từng tài khoản hay tổng tất cả tài khoản. Không được tính lỗ ở tài khoản A rồi chuyển sang tài khoản B để tiếp tục như một ngày mới. Nếu chọn giới hạn tổng, phải cộng PL và rủi ro mở của toàn bộ tài khoản trong phạm vi đã ghi. Trong Xnis Cheat, trước tiên chọn đúng tài khoản VN hoặc demo mà bảng giới hạn đang áp dụng. Nếu dùng tab Performance, hãy chú ý dữ liệu, có thể mặc định tổng hợp nhiều tài khoản VN. Hãy lọc về đúng một tài khoản nếu quy tắc của bạn là riêng lẻ, nếu quy tắc là tổng, ghi rõ những tài khoản nào được đưa vào phép cộng. Trong phần thông tin tài khoản, Xnis Cheat hiển thị balance, equity và tổng profit loss của lệnh đang mở. Trước lệnh đầu tiên, ghi equity đầu ngày và sàn ngày vào bảng, balance loại trừ lệnh đang mở, equity phản ánh thêm PL thả nổi, hai con số có vai trò khác nhau nên không thay thế lẫn nhau khi kiểm tra giới hạn. Tab Performance có thể hiển thị Profit Loss, Equity, tổng lệnh và khối lượng theo khoảng thời gian. Mặc định, dữ liệu có thể là tất cả tài khoản VN trong 7 ngày gần nhất. Đây là màn hình tổng quan hữu ích, nhưng 7 ngày gần nhất không nhất thiết trùng tuần lịch bạn đã chọn, vì vậy không dùng nó một cách máy móc làm Quickie Stop. Trong Xnis Cheat, vào account rồi chọn Closet để xem lịch sử lệnh đã đóng. Lịch sử 30 ngày gần nhất được hiển thị mặc định và có thể tải thêm dữ liệu cũ hơn. Hãy giới hạn việc cộng PL vào đúng khung ngày đã định nghĩa. Một lệnh đóng ngoài khung giờ không được tùy tiện kéo sang chỉ để làm kết quả đẹp hơn. Khi mở một lệnh trong lịch sử, Xnis có thể hiển thị thời gian mở, thời gian đóng, cách lệnh được đóng, swap, commission, stop loss và take profit. Dùng các trường này để kiểm tra lệnh có đúng kế hoạch không. Nếu PL bạn dùng đã là số dòng theo định nghĩa đã chọn, không cộng swap hoặc commission thêm lần nữa. Nếu cần tổng hợp cả tuần chính xác hơn, vào Personal Area, chọn Trading, rồi History of Orders. Chọn đúng tài khoản, khoảng thời gian, Closed Orders hoặc Open Orders. Bạn cũng có thể tải CSV của lựa chọn hiện tại, Xnis, nêu giới hạn 1.000 bản ghi cho lượt tải. File này giúp cộng PL theo khung tuần cố định và lưu bằng chứng qua. Từ Closed Orders, cộng PL dòng của các lệnh đóng trong ngày. Ví dụ hai lệnh cùng âm 5 đô la tạo Closed PL âm 10, nếu có lệnh lời, cộng theo dấu của nó. Nếu có partial close, bảo đảm mọi phần đóng thuộc cùng lệnh được ghi đủ một lần. Kết quả này đi vào ô Closed PL của bảng Daily Stop. Tiếp theo mở danh sách Open và đối chiếu từng vị thế với bảng kế hoạch trước lệnh, ghi số tiền còn có thể mất tới stop loss theo quy ước đã chọn. Với cách bảo thủ cho người mới, giữ nguyên rủi ro ban đầu cho tới khi lệnh đóng, cộng tất cả vị thế trong phạm vi tài khoản để có total open risk. Giả sử Closed PL hôm nay âm 5 đô la, open risk bằng 5 đô la và lệnh mới dự kiến rủi ro 5 đô la.
Kết quả ngày dự phóng tại các stop loss là âm 15 đô la, thấp hơn daily stop âm 10, nên lệnh mới bị từ chối. Thực hiện phép kiểm tra tương tự với PL và giới hạn tuần. Bạn có thể biến kết quả thành 3 trạng thái: xanh, chưa có cò dừng và lệnh mới vẫn nằm trong cả giới hạn ngày lẫn tuần. Vàng, chỉ còn 1 giờ ngân sách nên phải kiểm tra kỹ và không được mở nhiều vị thế. Đỏ, chạm giới hạn tiền, chuỗi thua, vi phạm hoặc điều kiện bất thường, không mở mới và thực hiện quy tắc dừng. Bảng cuối gồm 10 trường, phạm vi tài khoản, múi giờ, equity đầu ngày, 1 giờ bằng bao nhiêu tiền, daily stop theo giờ và tiền, số lệnh thua liên tiếp, equity đầu tuần, weekly stop theo giờ và tiền, số ngày chạm daily stop tối đa, các cò vi phạm, thị trường và trạng thái cá nhân, cuối cùng là hành động khi dừng, điền trước khi giao dịch. Sau khi dừng, ghi 3 việc, điều gì đã kích hoạt, PL thực tế khác kế hoạch bao nhiêu và điều kiện nào cho phép quay lại. Reset ngày không có nghĩa quên vi phạm tuần, reset tuần không có nghĩa giữ nguyên một quy trình đã liên tục thất bại. Nếu nguyên nhân chưa rõ, ưu tiên tài khoản demo hoặc giảm hoạt động thay vì cố lấy lại tiền ngay. Hãy nhớ 3 điều. 1. Giới hạn ngày và tuần phải được đổi thành tiền trước lệnh đầu tiên. 2. PL đã đóng chưa đủ, phải cộng cả rủi ro đang mở và lệnh mới. 3. Chỉ cần một co dừng kích hoạt là bạn dừng theo kế hoạch. Nếu bạn cần mở tài khoản Xnis để tự thực hành trên demo hoặc Vian, link đăng ký nằm trong mô tả hoặc bình luận im. Daily Stop và Weekly Stop giúp giới hạn hành vi và mức rủi ro dự kiến, nhưng không loại bỏ rủi ro thị trường. Split, Gap, Spread, Commission, Swap hoặc lỗi thực thi có thể làm kết quả khác kế hoạch. Nội dung này không phải tín hiệu hay khuyến nghị cá nhân, hãy giao dịch thận trọng, kiểm tra dữ liệu thực tế và chỉ dùng số tiền bạn có thể chấp nhận mất.